Triệu Lệ Dĩnh che mặt cô dâu, dấy lên đồn đoán. Mối quan hệ giữa cô và Lâm Canh Tân quá ngọt ngào, cô đã không mất liên lạc suốt 8 năm. Bộ phim truyền hình dài tập có sự tham gia của Dương Nghịch vẫn chưa được phát sóng. Quan Sơn Nhất Tưởng của Lưu Thi Thi và Phượng Hoàng Đi Bộ của Triệu Lệ Dĩnh có kết quả phát sóng tầm thường và không thể trở thành những bộ phim truyền hình ăn khách được yêu thích trong nhân dân, nhưng không giống như Lưu Thi Thi, có lẽ là do Triệu Lệ Dĩnh đã chọn đúng bạn diễn. Mặc dù thành tích phát sóng của With Phoenix không được như mong đợi nhưng bầu không khí ngoài màn ảnh lại đặc biệt tốt, đặc biệt là giữa nam chính và nữ chính. Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân không hề đổ lỗi cho nhau, thậm chí còn cho người ta một khẩu vị khác. Có rất nhiều cặp đôi trong làng giải trí yêu nhau vì phim truyền hình, nhiều người trong số họ đã trải qua mối tình thứ hai hoặc thứ ba, họ đến với nhau một cách tự nhiên như trường hợp của Triệu Lệ Dĩnh và chồng cũ Phùng Thiệu Phong. Điều đó có thể xảy ra với cô ấy và Lin Căng Sin. Tất nhiên, những điều trên chỉ là suy đoán của cư dân mạng, nhưng họ không chỉ nói suông mà còn liệt kê ra rất nhiều bằng chứng. Bạn còn nhớ ảnh cưới của Reba được tìm kiếm rầm rộ khi vợ cũ của Hoàng Dinh Hyo lộ diện không? Triệu Lệ Dĩnh mới đây đã tham dự một sự kiện của một thương hiệu trang sức và xuất hiện trong chiếc váy hốt cơ chua áo ống có đính sequin. Điều thú vị là phong cách hốt cơ chua nguyên bản lại kết hợp với mạng che mặt khi xuất hiện, nhưng cô vẫn chụp được một bức ảnh đặc biệt. Đội khăn trùm đầu, không những vậy, tối hôm đó còn có chủ đề Triệu Lệ Anh đội khăn che mặt cô dâu, liên quan trực tiếp đến studio của Triệu Lệ Dĩnh. Bạn phải biết rằng chiếc váy cao cấp Triệu Lệ Dĩnh mặc không phải là một thương hiệu váy cưới chuyên dụng, vậy tại sao cô ấy lại nhấn mạnh vào khăn che mặt cô dâu? Nói đến đây, tôi không trách cư dân mạng đoán rằng ngay cả trong thời gian phim quảng bá, cũng không có nhiều người ngọt ngào như Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân, đặc biệt là vì một số manh mối không được hai người tiết lộ. Là do họ chủ động nhưng lại bị người khác chọn ra chẳng hạn, hóa ra hai người đã liên lạc được 8 năm. Năm 2016, truyền thuyết Chu Treo được ra mắt. Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân hợp tác và bộ truyện đã trở thành hit vào năm 2017. Kể từ đó, lời nhắn của Lâm Canh Tân cho Triệu Lệ Dĩnh là "Signé" có chưa bao giờ được thay đổi. Dù ở nơi riêng tư hay trong những lần tương tác công khai hiếm hoi, chỉ Lâm Canh Tân mới gọi Triệu Lệ Dĩnh là "Signé", như thể thời gian đã dừng lại 8 năm trước. Năm 2024, Du Hành cùng Phượng Hoàng lần đầu tiên được phát sóng, Triệu Lệ Dĩnh làm nhà sản xuất. Cô và Lâm Canh Tân nhận ra đội thứ hai đã thất bại trong việc tạo ra truyền thuyết Sở Kiều 2 để hiện thực hóa cô. Một giấc mơ nhưng cô lại mang đến cho mọi người một cái kết có hậu trong Du Hành cùng Phượng Hoàng. Trong làng giải trí ngày nay, chẳng phải không có nhiều trường hợp một bộ phim bị coi như không tồn tại trước khi nổ ra sao? Đối với Triệu Lệ Dĩnh và Lin Căng Sin, kết quả của Walking with the Phoenix không mang lại nhiều may mắn cho sự nghiệp của họ, nhưng họ không từ bỏ sự nổi tiếng và tiếp tục tương tác với nhau trong suốt chặng đường. Một số người có thể cho rằng đó là sự cường điệu, nhưng những chi tiết đó có thể bộc lộ rõ nhất sự chân thành. Ngay từ đầu, truyền thuyết Sở Kiều, Triệu Lệ Dĩnh đặc biệt thích dùng chó để so sánh với Lâm Canh Tân. Hai người đã tương tác với nhau rất nhiều lần. Hai người dường như đã chia tay nhau, dù là sự nghiệp. Trong cuộc sống, họ cũng không có nhiều tương tác với nhau. Ai có thể ngờ rằng cả Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh đều còn nhớ những lần tương tác của họ hồi đó. Triệu Lệ Dĩnh phàn nàn rằng cô ấy đã thay đổi từ thỏ thành cún con vì Lâm Canh Tân. Lâm Canh Tân đã đề cập đến hình ảnh CP của EH Chasing Pomeranian. Điều tinh tế hơn nữa là một số cư dân mạng phát hiện ra rằng hình đại diện WeChat của Lâm Canh Tân vẫn là một người Pomeranian và nó đã không được thay đổi trong nhiều năm. Năm 2016, khi Lâm Canh Tân 28 tuổi lần đầu hợp tác với Triệu Lệ Dĩnh, anh được mệnh danh là thanh niên không biết mùi hương của Ly Inh
và đến năm 2024, Lâm Canh Tân 36 tuổi, đã trở thành đối tác đầy nước mắt của chị Triệu. Trong đoạn phim hậu trường của Walking with the Phoenix, cảnh chấm dứt của Lâm Canh Tân đã được trình chiếu. Khi đó, mọi người đang chúc mừng Lâm Canh Tân, người ta nhìn thấy Lâm Canh Tân đang ôm một bó hoa, che mặt và khóc một mình. Triệu Lệ Dĩnh đặc biệt liếc nhìn Lâm Canh Tân, sau đó cùng mọi người cười lớn. Không ngờ điều này lại khiến Lâm Canh Tân bật khóc. Một số cư dân mạng nói đùa, lúc này Lâm Canh Tân đang khóc như Lindorf. Tại sao bạn lại khóc không kiểm soát được như vậy? Trong một cuộc phỏng vấn, Lâm Canh Tân đã bày tỏ điều này. Trong quá trình quay phim Du Hành cùng Phượng Hoàng, chúng tôi đã trải qua những thay đổi từ mùa hè thiêu đốt đến cuối mùa thu, từ Hoành Điếm đến Tương Sơn, rồi đến Lệ Thủy. Nó đã được thông báo rằng nó đã được hoàn thành. Đó thực sự là một cảm giác phức tạp khi nghĩ rằng tôi có thể sẽ không bao giờ gặp lại những đối tác mà tôi đã gắn bó trong vài tháng, và tôi thậm chí không biết khi nào và ở đâu chúng tôi sẽ có thể gặp lại nhau. Họ đã trở thành những người qua đường. Trong cuộc đời tôi, Lâm Canh Tân đã khóc và trở thành chó trong quá trình quay phim. Điều này có thể giúp khán giả hiểu rõ hơn tại sao Đi Cùng Phượng Hoàng lại trở thành một bộ phim truyền hình nổi tiếng như vậy. Diễn viên nam nữ chính không chỉ được khen ngợi vì diễn xuất xuất sắc mà sự hợp tác ăn ý của họ còn được khen ngợi nhiều hơn. Quan trọng hơn, họ thực sự coi nhau như những người bạn quan trọng trong cuộc đời mình trong suốt quá trình quay phim nên đã thể hiện được khía cạnh chân thật nhất của mình khi chia tay. Ngoài khả năng diễn xuất và cảm xúc, điều Triệu Lệ Dĩnh ngưỡng mộ ở Lâm Canh Tân chính là con người anh. Được thăng chức ngay khi gặp chị Triệu, sao lại đến lượt anh 2 lần giàu có và quyền lực? Khi nói đến ấn tượng đầu tiên về Triệu Lệ Dĩnh, Lâm Canh Tân vẫn khó buông bỏ. Năm 2017, tại buổi họp báo ra mắt bộ phim The Legend of Chu Treo, Lâm Canh Tân đã nói, tôi gặp Lia Hinh lần đầu tiên tại bữa tiệc của một người bạn trước đây. Tôi cứ tưởng mình đã để lại ấn tượng tốt với cô ấy, nhưng khi quay phim Truyền thuyết Sở Kiều, cô Triệu nói với tôi rằng ấn tượng đầu tiên của cô ấy về tôi rất tệ. Sở dĩ Triệu Lệ Dĩnh cho rằng Lâm Canh Tân lạnh lùng và có chút kiêu ngạo là vì quan điểm của anh ấy. Triệu Lệ Dĩnh giải thích rằng trong bữa tiệc, Lâm Canh Tân vẫn im lặng và trông rất lạnh lùng. Tuy nhiên, khi cả hai bắt đầu hợp tác, hình tượng lạnh lùng của Lâm Canh Tân nhanh chóng bị chính anh phá bỏ. Chỉ khi thực sự tiếp xúc với Lin Căng Sin, bạn mới phát hiện ra rằng anh ấy thực sự là một chàng trai bảo bối. Ví dụ như Lâm Canh Tân trông thâm tâm rất nhút nhát. Khi quay Chu Kiều Truyền thuyết, do yêu cầu của cốt truyện, Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh phải thực hiện một số cảnh liên quan đến tiếp xúc thân mật. Mỗi khi gặp phải cảnh tượng như vậy, Lâm Canh Tân luôn cảm thấy hồi hộp và vội vàng. Điều khiến Triệu Lệ Dĩnh ấn tượng nhất là khi cô cảm thấy mình diễn không tốt trong cảnh hôn. Trong quá trình quay phim, vì chủ nghĩa cầu toàn nên cô muốn làm lại từ đầu, nhưng kết quả là Lâm Canh Tân chẳng có mặt được tìm thấy trên toàn bộ tập hợp. Sau đó, các nhân viên đã nói với Triệu Lệ Dĩnh rằng Lâm Canh Tân đã trốn trong AV và không dám ra ngoài vì mặt cô đỏ bừng và cô rất xấu hổ. Có thể hiểu rằng Lâm Canh Tân có chút ngại ngùng khi lần đầu hợp tác trong The Legend of Chu Treo. Tuy nhiên, điều đáng ngạc nhiên là khi cả hai đóng cặp cùng nhau trong Du Hành cùng Phượng Hoàng, Lâm Canh Tân thậm chí còn xấu hổ đến mức má đỏ bừng mỗi khi Lâm Canh Tân tham gia quay những cảnh thân mật. Một số cư dân mạng thậm chí còn chế giễu Lâm Canh Tân là ngượng ngùng và có vẻ mặt cứng nhắc vì anh toát ra cảm giác lo lắng về kết hôn. Trong suốt quá trình quảng bá du lịch cùng Phượng Hoàng cùng chị Triệu, Lâm Canh Tân có vẻ hơi bất cẩn, nhưng thực ra anh ấy là người có trái tim ấm áp và ân cần. Trong cuộc phỏng vấn, Triệu Lệ Dĩnh tiết lộ rằng Lâm Canh Tân thường kể những câu chuyện cười cho mọi người trên phim trường. Mặc dù đôi khi đó là những trò đùa lạnh lùng, nhưng anh luôn làm việc chăm chỉ để khiến mọi người vui vẻ.
Lâm Canh Tân cho biết anh luôn tuân theo nguyên tắc cố gắng làm cho người khác cảm thấy thoải mái và anh mong mọi người sẽ hòa hợp vui vẻ khi làm việc cùng nhau. Ví dụ, Lâm Canh Tân rất quan tâm đến cảm xúc của bạn tình. Trong ký ức của Triệu Lệ Dĩnh, Lâm Canh Tân từng tặng cô một món quà vô cùng quý giá, một con gấu đồ chơi. Trong The Legend of Chu Treo, cảnh chia tay do Yuen Duy và Sinye diễn trên hồ được coi là điểm nhấn của vở kịch, vì cả hai nhập tâm sâu vào cảm xúc của nhân vật nên diễn xuất sâu sắc đến mức khóc rất buồn. Trong khi xem hết, hơn một cư dân mạng muốn tặng cho Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân một bài hát trên AUDA, Chưa đầy tình nhân. Họ cảm thấy hai người rất hợp nhau và cả hai đều cởi mở. Ba người, cuối cùng, tôi vẫn muốn nhấn mạnh rằng hiện tại Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân vẫn chưa công khai chuyện tình cảm cá nhân với công chúng. Sự kỳ vọng của cư dân mạng cũng là do sự tương tác giữa hai bên quá ngọt ngào. Ở bên nhau thế này, ăn kẹo một miếng cũng được.